Xin chào tất cả anh em đã quay lại với kênh YouTube của Lâm Bắc Auto. Thì hôm nay bên em có về một cái dòng vang có tên gọi là Purasol. Con này thì lô này em về không được nhiều nhé, được có gần chục con thôi. Thì em xin nói sơ lược với dòng vang này là nó có nhiều tên lắm. DB Acoustic, D900 cũng có, rồi EFX cũng có, nói chung là nó nhiều tên. Nhưng mà lần này em về lô này là Purasol hàng bãi nha anh em nhé. Thì em nói sơ qua về mặt trước của con này. Đây, con này thì nó có hai đường cáp vào này, R232 là USB này, đấy, DSP này. Tính năng nó cực kỳ là sang trọng nha, chống hú chuyên nghiệp này, 4 chế độ gọi 4 chế độ nhạc này nhá, chính xác là gọi ra nhá, đầy đủ chức năng nhá. Thì đây em quay vào bên trong anh em xem cái phần mềm của nó này, cái ruột gan của nó này. Đây, con này là chạy chip Mỹ nhá, analog device 21378 nha anh em nhá, ruột cực kỳ là sạch đẹp nhá, chạy nguồn xuyến nhá. Mà đặc biệt là em quay cổng sau cho anh em xem này, cũng chạy 6 cổng ra bình thường, và cổng vào thì có là music in là in 1 in 2, cổng là cổng jack out này, cáp xoang này, cổng quang này, cổng là cổng digital microphone này, cổng này rất là cổng cắm điều khiển mic cái dàn đấy. Đây anh em nhìn hàng xịn này, đó EFF này, nói chung là hàng cực kỳ là sạch đẹp anh em nhé. Đây thì em đang để hẳn một con để chỉnh cho anh em nghe đây. Con này là em chưa chỉnh đâu, em chỉ cắm vào thử phần mềm nhá. Đây là phần mềm của nó này. Hôm sau em sẽ làm cái video để hướng dẫn anh em chỉnh nhá. Đây là phần nhạc này, phần mic này thì nó chạy hai mic riêng biệt nhá. Đây là mic 2 mic 3 này, đấy, mic 1 mic 2 này, đấy. Đây là phần reverb này, echo này, nó có từng phần riêng nhá. Đây là main này, đây là surround này, đây center này, đây sub này, sub cũng gồm 7 giá nhá. Phần mềm cực kỳ thông minh nhá. Đấy, nó lên bàn phím này anh em, cái này nó có cái cắm bàn phím này anh em chỉnh, bấm phím chỉnh đấy. Cái đấy thì em chưa tìm hiểu sâu nên cũng chưa biết. Đấy, tên của nó đây, phần mềm của nó đây. Thì anh em mà quan tâm thì liên hệ cho em nhé, vì cái lô vang này em về thì giá rất là rẻ thôi. Chip thì cao hơn X5 nhưng mà giá lại không bằng X5, mà hơn nữa lại là nó có cổng quang. Đấy, anh em thoải mái lựa chọn chơi. Thì anh em nào cần thì alo trực tiếp cho bên em theo số điện thoại là 0333105656. Cảm ơn anh em đã quan tâm và theo dõi ủng hộ bên em nhé. Đây em cho anh em nghe nhạc lại tí này nhé. Đấy, em chào tất cả anh em nhé. Hẹn anh em vào video sau.